một tàu sân bay Mỹ ngoài khơi, một mục tiêu trị giá hàng chục tỷ đô la. Và ở đâu đó cách hàng nghìn km, một tên lửa được phóng lên. Trong những căng thẳng quân sự gần đây tại Trung Đông, Iran tuyên bố đã sử dụng Fatah, một loại tên lửa mà Tehran gọi là siêu thanh. Theo Iran, loại vũ khí này có thể bay nhanh gấp nhiều lần tốc độ âm thanh và cơ động để vượt qua các hệ thống phòng thủ tên lửa hiện đại. Nếu điều đó đúng, nó có thể trở thành một trong những mối đe dọa nguy hiểm nhất đối với các mục tiêu quân sự trên chiến trường. Nhưng với nhiều chuyên gia quân sự, câu hỏi đáng lo ngại hơn lại nằm ở một chi tiết khác. Công nghệ phía sau Fatah dường như có nhiều điểm tương đồng với một hệ thống vũ khí đã gây chú ý trên toàn thế giới vài năm trước, DF-17 của Trung Quốc. Đây là tên lửa mang phương tiện lượn siêu thanh được thiết kế để bay trong khí quyển với tốc độ cực cao, cơ động liên tục và tấn công những mục tiêu có giá trị chiến lược nhất, bao gồm cả tàu sân bay. Và đúng vào lúc căng thẳng quân sự toàn cầu đang gia tăng, Trung Quốc lại hé lộ một biến thể mới của DF-17. Nếu những công nghệ như vậy tiếp tục lan rộng, chúng có thể thay đổi hoàn toàn cách các cường quốc tiến hành chiến tranh trong tương lai. Và điều đó dẫn đến một câu hỏi khiến nhiều nhà phân tích quân sự bắt đầu lo ngại. Liệu kỷ nguyên tàu sân bay, biểu tượng sức mạnh của hải quân hiện đại, có đang bước vào những ngày cuối cùng? Trong nhiều thập kỷ, tàu sân bay được xem là biểu tượng sức mạnh của hải quân hiện đại. Một tàu sân bay cỡ lớn có thể mang theo hơn 70 máy bay chiến đấu, hàng chục trực thăng và hàng nghìn thủy thủ. Giá trị của một nhóm tác chiến tàu sân bay, bao gồm tàu sân bay, tàu hộ tống và tàu ngầm bảo vệ, có thể lên tới hàng chục tỷ đô la. Những lực lượng này được thiết kế để triển khai sức mạnh quân sự trên phạm vi toàn cầu và duy trì ưu thế trên biển trong mọi cuộc xung đột lớn. Nhưng trong những năm gần đây, sự xuất hiện của một loại vũ khí mới đang khiến nhiều chiến lược gia quân sự đặt ra một câu hỏi đáng lo ngại. Nếu một tên lửa có thể bay nhanh gấp nhiều lần tốc độ âm thanh và tấn công mục tiêu chỉ trong vài phút, liệu các hệ thống phòng thủ hiện đại có còn đủ thời gian để phản ứng hay không? Loại vũ khí đó được gọi là vũ khí siêu thanh. Thuật ngữ siêu thanh thường được dùng để mô tả những phương tiện bay có tốc độ từ Mach 5 trở lên. Mach 1 tương đương khoảng 1.200 km/h ở mực nước biển. Điều đó có nghĩa là một vũ khí bay ở Mach 5 có thể đạt tốc độ hơn 6.000 km/h. Một số hệ thống siêu thanh thậm chí được cho là có thể đạt tới Mach 10 hoặc cao hơn. Ở những tốc độ như vậy, khoảng cách hàng nghìn km có thể bị thu hẹp chỉ trong vài phút. Một tên lửa bay với tốc độ Mach 10 có thể vượt qua quãng đường 2.000 km trong khoảng 10 đến 12 phút. Điều này khiến thời gian cảnh báo của các hệ thống phòng thủ bị rút ngắn đáng kể. Trong quá khứ, phần lớn các tên lửa tầm xa đều hoạt động theo nguyên lý đạn đạo. Sau khi được phóng lên, chúng bay theo quỹ đạo hình vòng cung rất cao. Một số tên lửa đạn đạo có thể đạt độ cao hàng trăm km trước khi quay trở lại bầu khí quyển và lao xuống mục tiêu. Mặc dù những tên lửa này rất nhanh, quỹ đạo của chúng vẫn có thể được dự đoán. Radar cảnh giới tầm xa có thể theo dõi đường bay và các hệ thống phòng thủ tên lửa có thể tính toán điểm đánh chặn. Nhưng các hệ thống siêu thanh thế hệ mới lại hoạt động theo cách hoàn toàn khác. Một trong những công nghệ quan trọng nhất của vũ khí siêu thanh là phương tiện lượn siêu thanh. Thay vì bay theo quỹ đạo đạn đạo cố định, phương tiện này được một tên lửa đẩy đưa lên độ cao lớn, sau đó tách ra và bắt đầu bay trong tầng khí quyển. Trong quá trình bay, nó có thể lượn với tốc độ cực cao và thay đổi hướng nhiều lần. Điều này tạo ra một thách thức lớn cho các hệ thống phòng thủ. Một đầu đạn đạn đạo thường bay theo đường gần như cố định, nhưng một phương tiện lượn siêu thanh có thể thay đổi hướng tiếp cận mục tiêu trong suốt hành trình. Điều đó khiến radar và các hệ thống tính toán đánh chặn phải liên tục cập nhật dữ liệu, trong khi thời gian phản ứng ngày càng ngắn. Ngoài khả năng cơ động, độ cao bay của phương tiện lượn siêu thanh cũng tạo ra lợi thế lớn. Các đầu đạn đạn đạo thường bay rất cao trước khi lao xuống, nhưng phương tiện lượn siêu thanh có thể bay thấp hơn nhiều trong tầng khí quyển. Điều này khiến chúng có thể xuất hiện muộn hơn trên radar và làm giảm đáng kể thời gian cảnh báo dành cho mục tiêu. Chính vì những yếu tố đó, trong khoảng hơn 10 năm qua, nhiều cường quốc quân sự đã đầu tư mạnh vào công nghệ siêu thanh. Nga đã phát triển các hệ thống như Avangard và Zircon. Hoa Kỳ cũng đang triển khai nhiều chương trình nghiên cứu nhằm phát triển vũ khí siêu thanh mới, bao gồm các hệ thống sử dụng phương tiện lượn và tên lửa hành trình siêu thanh. Nhưng một trong những quốc gia được cho là đã tiến rất nhanh trong lĩnh vực này chính là Trung Quốc. Trong suốt thập niên 2010, Trung Quốc đã tiến hành nhiều cuộc thử nghiệm liên quan đến phương tiện lượn siêu thanh. Các thử nghiệm này tập trung vào việc điều khiển phương tiện bay ổn định ở tốc độ rất cao và chịu được nhiệt độ cực lớn do ma sát với không khí. Khi một vật thể bay ở tốc độ Mach 10, nhiệt độ bề mặt của nó có thể lên tới hàng nghìn độ C. Điều này đòi hỏi vật liệu đặc biệt và hệ thống điều khiển rất phức tạp. Những nghiên cứu đó cuối cùng đã dẫn tới sự xuất hiện của một hệ thống vũ khí mới được công bố trước công chúng vào năm 2019. Đó chính là DF-17. DF-17 là một hệ thống tên lửa tầm trung được thiết kế để mang theo phương tiện lượn siêu thanh. Khi được phóng đi, một tầng tên lửa đẩy nhiên liệu rắn sẽ đưa phương tiện lượn lên độ cao cần thiết. Sau đó phương tiện này tách ra và bắt đầu lướt trong khí quyển với tốc độ siêu vượt âm. Các ước tính công khai cho rằng DF-17 có thể có tầm bắn khoảng 1.800 đến 2.500 km. Với khoảng cách này, một mục tiêu ở cách 2.000 km có thể bị tấn công trong thời gian rất ngắn nếu vũ khí bay ở tốc độ siêu thanh.
Nhưng tốc độ không phải là yếu tố duy nhất khiến DF-17 trở nên đáng chú ý. Phương tiện lượn siêu thanh của hệ thống này có thể cơ động trong giai đoạn cuối của hành trình. Điều đó cho phép nó thay đổi hướng tiếp cận mục tiêu và khiến việc dự đoán điểm đánh chặn trở nên khó khăn hơn. Trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, khả năng này có thể đặc biệt nguy hiểm đối với những mục tiêu có giá trị chiến lược cao. Một số nhà phân tích cho rằng DF-17 có thể được thiết kế để tấn công các mục tiêu như căn cứ quân sự, trung tâm chỉ huy và các nhóm tác chiến tàu sân bay. Những mục tiêu như vậy thường được bảo vệ bởi nhiều lớp phòng thủ, bao gồm radar tầm xa, tên lửa đánh chặn và hệ thống phòng thủ tầm gần. Tuy nhiên, vũ khí siêu thanh với tốc độ cao và khả năng cơ động có thể khiến các lớp phòng thủ này phải đối mặt với những thách thức hoàn toàn mới. Sự xuất hiện của DF-17 cũng diễn ra trong bối cảnh môi trường an ninh toàn cầu đang thay đổi nhanh chóng. Các cuộc xung đột hiện đại ngày càng chứng kiến sự tham gia của tên lửa tầm xa, máy bay không người lái và các hệ thống tấn công chính xác cao. Trong bối cảnh đó, vũ khí siêu thanh được xem như bước tiếp theo trong sự tiến hóa của công nghệ tên lửa. Điều này giải thích vì sao nhiều quốc gia đang theo dõi sát sao sự phát triển của các hệ thống như DF-17. Nếu những vũ khí siêu thanh tiếp tục được cải tiến và triển khai với số lượng lớn, chúng có thể ảnh hưởng đáng kể đến cách các quân đội triển khai lực lượng và bảo vệ các mục tiêu chiến lược. Và trong khi nhiều quốc gia vẫn đang thử nghiệm công nghệ siêu thanh, Trung Quốc dường như đã tiến thêm một bước nữa. Những hình ảnh mới xuất hiện gần đây cho thấy một biến thể khác của DF-17 với thiết kế phương tiện lượn được thay đổi. Điều này khiến nhiều chuyên gia bắt đầu đặt ra câu hỏi rằng Trung Quốc đang chuẩn bị những cải tiến gì cho hệ thống vũ khí này. Chính biến thể mới đó đang trở thành một trong những chủ đề được bàn luận nhiều nhất trong giới phân tích quân sự hiện nay. Ngay từ khi DF-17 lần đầu xuất hiện trước công chúng vào năm 2019, nhiều nhà phân tích quân sự đã chú ý tới một chi tiết quan trọng. Loại vũ khí này không chỉ là một tên lửa tầm trung thông thường. Nó được thiết kế để mang theo phương tiện lượn siêu thanh, một công nghệ có thể thay đổi cách nhiều hệ thống phòng thủ hiện đại hoạt động. Nhưng điều khiến DF-17 thực sự gây chú ý không chỉ là tốc độ. Trong nhiều báo cáo phân tích quân sự, hệ thống này thường được nhắc đến với một biệt danh khá nổi tiếng, đó là sát thủ tàu sân bay. Để hiểu vì sao một loại tên lửa lại có biệt danh như vậy, trước hết cần nhìn vào cách các nhóm tác chiến tàu sân bay được xây dựng. Một tàu sân bay hiện đại của Hoa Kỳ như lớp Nimitz hoặc lớp Ford có lượng dã nước hơn 100.000 tấn. Mỗi tàu có thể mang theo khoảng 70 đến 80 máy bay chiến đấu, máy bay cảnh báo sớm và trực thăng. Khi kết hợp với các tàu hộ tống, một nhóm tác chiến tàu sân bay có thể kiểm soát một vùng biển rộng lớn và triển khai sức mạnh quân sự tới khoảng cách hàng nghìn km. Nhưng tàu sân bay hiếm khi hoạt động đơn lẻ. Một nhóm tác chiến tàu sân bay thường bao gồm nhiều tàu khu trục và tuần dương hạm được trang bị hệ thống radar mạnh và tên lửa phòng thủ hiện đại. Các tàu này thường sử dụng hệ thống chiến đấu Aegis, một trong những hệ thống phòng thủ hải quân tiên tiến nhất hiện nay. Radar của hệ thống này có thể phát hiện mục tiêu từ khoảng cách hàng trăm km và theo dõi đồng thời nhiều mục tiêu trên không. Ngoài ra, các tàu hộ tống còn mang theo nhiều loại tên lửa phòng thủ khác nhau. Một tàu khu trục lớp Arleigh-Burke có thể mang hơn 90 ống phóng thẳng đứng, chứa các loại tên lửa đánh chặn như SM-2, SM-6 và tên lửa phòng thủ tên lửa đạn đạo. Những hệ thống này được thiết kế để phát hiện và đánh chặn nhiều loại tên lửa tấn công từ khoảng cách xa. Không chỉ có phòng thủ trên biển, tàu sân bay còn được hỗ trợ bởi máy bay cảnh báo sớm. Các máy bay như E-2 Hawkeye có thể bay trên cao và sử dụng radar mạnh để phát hiện mục tiêu từ khoảng cách hơn 500 km. Khi kết hợp với radar trên tàu và hệ thống phòng thủ tên lửa, toàn bộ nhóm tác chiến tàu sân bay tạo thành một mạng lưới phòng thủ nhiều lớp. Trong nhiều thập kỷ, hệ thống phòng thủ này được xem là đủ mạnh để đối phó với hầu hết các loại tên lửa chống hạm. Nhưng sự xuất hiện của vũ khí siêu thanh đã làm thay đổi một phần cách nhìn đó. Một tên lửa bay ở tốc độ Mach 8 hoặc Mach 10 có thể di chuyển nhanh hơn rất nhiều so với các tên lửa chống hạm truyền thống. Mach 10 tương đương hơn 3 km mỗi giây. Điều đó có nghĩa là một vũ khí bay từ khoảng cách 1.000 km có thể tiếp cận mục tiêu chỉ trong khoảng 5 đến 6 phút. Thời gian phản ứng của hệ thống phòng thủ vì thế bị rút ngắn đáng kể. Nhưng tốc độ không phải là yếu tố duy nhất khiến các vũ khí như DF-17 trở nên đáng chú ý. Phương tiện lượn siêu thanh của hệ thống này có thể cơ động trong quá trình bay. Thay vì bay theo quỹ đạo gần như cố định, nó có thể thay đổi hướng và độ cao nhiều lần khi tiếp cận mục tiêu. Điều này khiến việc dự đoán điểm đánh chặn trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Trong một kịch bản tấn công phức tạp, hệ thống phòng thủ có thể phải đối mặt với một mục tiêu đang cơ động với tốc độ cực cao. Radar phải liên tục theo dõi quỹ đạo thay đổi, trong khi các hệ thống đánh chặn có rất ít thời gian để phản ứng. Chính sự kết hợp giữa tốc độ và khả năng cơ động đã khiến DF-17 trở thành một chủ đề được quan tâm trong nhiều phân tích quân sự. Một số chuyên gia cho rằng loại vũ khí này có thể được sử dụng trong chiến lược chống tiếp cận và chống xâm nhập khu vực. Chiến lược này thường được gọi bằng thuật ngữ A2S. Mục tiêu của chiến lược này là khiến đối phương gặp nhiều khó khăn khi triển khai lực lượng quân sự vào một khu vực nhất định. Trong trường hợp của Trung Quốc, nhiều nhà phân tích cho rằng chiến lược này có thể tập trung vào khu vực Tây Thái Bình Dương. Đây là nơi có nhiều tuyến đường hàng hải quan trọng và cũng là khu vực có sự hiện diện của nhiều lực lượng hải quân lớn. Trong một kịch bản xung đột giả định,
Các tên lửa tầm xa có thể được sử dụng để tấn công các căn cứ quân sự, sân bay và tàu chiến của đối phương. Khi kết hợp với các hệ thống trinh sát và chỉ thị mục tiêu, những vũ khí này có thể tạo ra một mạng lưới tấn công tầm xa. Đối với các mục tiêu di động như tàu sân bay, việc tấn công chính xác là một thách thức lớn. Một tàu sân bay có thể di chuyển với tốc độ hơn 30 hải lý mỗi giờ, tương đương khoảng 55 km mỗi giờ. Trong thời gian 10 phút, vị trí của nó có thể thay đổi nhiều km trên mặt biển. Vì vậy, để tấn công những mục tiêu như vậy, một hệ thống vũ khí không chỉ cần tốc độ cao, nó còn cần thông tin mục tiêu chính xác và được cập nhật liên tục. Đây là lý do vì sao nhiều chuyên gia cho rằng các tên lửa như DF-17 có thể được sử dụng cùng với một mạng lưới trinh sát rộng lớn. Mạng lưới này có thể bao gồm vệ tinh quan sát, radar ngoài đường chân trời, máy bay trinh sát và máy bay không người lái. Những hệ thống này có thể phát hiện và theo dõi mục tiêu trên biển từ khoảng cách rất xa. Thông tin sau đó có thể được truyền tới các đơn vị phóng tên lửa trên mặt đất. Khi một tên lửa được phóng đi, dữ liệu mục tiêu có thể được cập nhật để tăng khả năng tấn công chính xác. Trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, sự kết hợp giữa cảm biến, mạng lưới thông tin và vũ khí tầm xa đang trở thành một yếu tố ngày càng quan trọng. Và trong trường hợp của DF-17, điều khiến nhiều người chú ý không chỉ là tốc độ siêu thanh hay khả năng cơ động. Điều đáng chú ý hơn là cách hệ thống này có thể được tích hợp vào một chiến lược tấn công tầm xa lớn hơn. Chính trong bối cảnh đó, những thông tin gần đây về biến thể mới của DF-17 đã thu hút sự chú ý của giới phân tích quân sự trên toàn thế giới. Và biến thể mới này có thể khiến DF-17 trở nên nguy hiểm hơn nhiều so với những gì từng được thấy trước đây. Nhưng điều khiến nhiều nhà phân tích quân sự chú ý nhất trong thời gian gần đây không phải là bản thân DF-17, mà là những thay đổi mới xuất hiện trong thiết kế của hệ thống này. Trong một số đoạn video và hình ảnh được công bố gần đây, người ta có thể thấy một biến thể khác của DF-17 với phương tiện lượn siêu thanh có hình dạng khác so với các phiên bản từng xuất hiện trước đó. Đối với nhiều chuyên gia quân sự, điều này lập tức gợi ra một câu hỏi quan trọng. Trung Quốc đang chuẩn bị những cải tiến gì cho một trong những hệ thống vũ khí siêu thanh đáng chú ý nhất hiện nay? Để hiểu vì sao những thay đổi này quan trọng, cần nhớ rằng phần nguy hiểm nhất của DF-17 không phải là tên lửa đẩy, mà là phương tiện lượn siêu thanh ở giai đoạn cuối hành trình. Sau khi được tên lửa đẩy đưa lên độ cao lớn, phương tiện này tách ra và bắt đầu bay trong tầng khí quyển với tốc độ cực cao. Ở tốc độ Mach 8 đến Mach 10, một vật thể có thể bay nhanh hơn 10.000 km mỗi giờ. Trong điều kiện như vậy, ma sát với không khí tạo ra lượng nhiệt khổng lồ. Nhiệt độ trên bề mặt phương tiện có thể vượt quá 2.000 độ C. Điều này đòi hỏi vật liệu chịu nhiệt đặc biệt và thiết kế khí động học rất chính xác để phương tiện có thể duy trì ổn định khi bay. Chỉ một thay đổi nhỏ trong hình dạng cánh hoặc thân phương tiện cũng có thể ảnh hưởng đáng kể đến khả năng bay. Thiết kế mới có thể giúp phương tiện lượn ổn định hơn khi bay ở tốc độ cực cao, đồng thời tăng khả năng cơ động trong giai đoạn cuối của hành trình. Một số nhà phân tích cho rằng thiết kế mới của DF-17 có thể nhằm tăng khả năng cơ động của phương tiện lượn. Nếu điều này đúng, vũ khí có thể thay đổi hướng tiếp cận mục tiêu nhiều lần trong quá trình bay. Điều đó khiến việc dự đoán điểm đánh chặn trở nên khó khăn hơn đối với các hệ thống phòng thủ tên lửa. Một giả thuyết khác liên quan đến chi phí sản xuất. Các phương tiện lượn siêu thanh thường rất phức tạp và đắt đỏ. Nếu một thiết kế mới cho phép đơn giản hóa cấu trúc hoặc sử dụng vật liệu hiệu quả hơn, điều đó có thể giúp sản xuất nhiều hệ thống hơn trong thời gian ngắn. Trong chiến tranh hiện đại, số lượng đôi khi quan trọng không kém công nghệ. Một hệ thống phòng thủ có thể đánh chặn một hoặc hai mục tiêu, nhưng khi phải đối mặt với nhiều vũ khí tấn công cùng lúc, nhiệm vụ đó trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Đây là lý do vì sao nhiều chiến lược quân sự hiện đại nhấn mạnh chiến thuật tấn công bão hòa. Trong một kịch bản tấn công bão hòa, nhiều tên lửa có thể được phóng gần như cùng lúc từ nhiều hướng khác nhau. Một số vũ khí có thể bị đánh chặn, nhưng chỉ cần một hoặc hai vũ khí vượt qua hệ thống phòng thủ cũng có thể gây ra thiệt hại lớn. Đây là một trong những lý do khiến các vũ khí siêu thanh như DF-17 được theo dõi rất sát trong các phân tích quân sự. Sự phát triển của DF-17 cũng diễn ra trong bối cảnh cuộc chạy đua vũ khí siêu thanh toàn cầu đang ngày càng trở nên cạnh tranh. Trung Quốc không phải là quốc gia duy nhất theo đuổi công nghệ này. Nga đã phát triển phương tiện lượn siêu thanh Avangard. Hệ thống này được thiết kế để gắn trên tên lửa đạn đạo liên lục địa và có thể bay với tốc độ được cho là vượt Mach 20. Nga cũng đã thử nghiệm tên lửa Zircon, một loại tên lửa hành trình siêu thanh được thiết kế để tấn công mục tiêu trên biển với tốc độ khoảng Mach 8. Hoa Kỳ cũng đang phát triển nhiều chương trình siêu thanh khác nhau. Một trong những hệ thống đáng chú ý là vũ khí siêu thanh tầm xa trên bộ, thường được gọi là Dark Eagle. Hệ thống này cũng sử dụng phương tiện lượn siêu thanh và được thiết kế để tấn công mục tiêu ở khoảng cách hơn 2.000 km. Sự xuất hiện của nhiều chương trình siêu thanh cho thấy công nghệ này đang trở thành một trong những lĩnh vực cạnh tranh quan trọng nhất trong quân sự hiện đại. Trong bối cảnh đó, DF-17 thường được xem là một trong những hệ thống siêu thanh đầu tiên được triển khai thực tế với số lượng đáng kể. Điều này khiến nó trở thành một chủ đề được nghiên cứu rất kỹ trong giới phân tích quân sự. Bên cạnh các thông tin chính thức, xung quanh DF-17 cũng xuất hiện nhiều tin đồn và suy đoán. Một số báo cáo cho rằng phương tiện lượn của hệ thống này có thể đạt tốc độ Mach 10 hoặc thậm chí cao hơn trong giai đoạn cuối của hành trình. Một số phân tích khác cho rằng hệ thống này có thể được thiết kế để mang nhiều loại đầu đạn khác nhau.
Ngoài ra, cũng có những suy đoán về khả năng DF-17 có thể thay đổi mục tiêu trong quá trình bay nếu nhận được dữ liệu cập nhật từ các hệ thống trinh sát. Nếu khả năng này tồn tại, nó có thể giúp tăng đáng kể hiệu quả tấn công đối với các mục tiêu di động. Một số nhà phân tích cũng đặt ra câu hỏi về khả năng các công nghệ siêu thanh có thể lan rộng sang các quốc gia khác. Trong những năm gần đây, Iran đã công bố một số chương trình tên lửa mà nước này gọi là siêu thanh. Một trong những hệ thống được nhắc đến nhiều là Fatah. Một số chuyên gia cho rằng thiết kế của hệ thống này có thể có những điểm tương đồng với các phương tiện lượn siêu thanh đã xuất hiện trước đó. Tuy nhiên, nhiều chi tiết về những chương trình này vẫn chưa được xác nhận đầy đủ. Công nghệ siêu thanh vẫn là một lĩnh vực rất phức tạp. Việc đạt được tốc độ cao, khả năng cơ động và độ chính xác trong cùng một hệ thống là một thách thức kỹ thuật lớn. Nhưng bất kể những chi tiết kỹ thuật cụ thể ra sao, một điều gần như chắc chắn, vũ khí siêu thanh đang trở thành một yếu tố ngày càng quan trọng trong chiến tranh hiện đại. Và chính biến thể mới của DF-17 có thể là dấu hiệu cho thấy cuộc chạy đua vũ khí siêu thanh đang bước sang một giai đoạn nguy hiểm hơn. Trong nhiều thập kỷ, ưu thế quân sự trên biển gần như luôn gắn liền với tàu sân bay. Những con tàu khổng lồ có lượng dã nước hơn 100.000 tấn này có thể mang theo hàng chục máy bay chiến đấu và triển khai sức mạnh quân sự tới bất kỳ khu vực nào trên thế giới. Nhưng sự phát triển của công nghệ tên lửa trong những năm gần đây đang đặt ra một câu hỏi ngày càng lớn trong giới chiến lược quân sự. Điều gì sẽ xảy ra khi các vũ khí tấn công có thể bay nhanh gấp nhiều lần tốc độ âm thanh và tiếp cận mục tiêu chỉ trong vài phút? Vũ khí siêu thanh đang mở ra một giai đoạn hoàn toàn mới trong cuộc chạy đua công nghệ quân sự. Với tốc độ vượt Mach 5, thậm chí Mach 10 hoặc cao hơn, những hệ thống này có thể rút ngắn đáng kể thời gian phản ứng của các hệ thống phòng thủ. Khi kết hợp với khả năng cơ động trong khí quyển, các phương tiện lượn siêu thanh có thể khiến việc dự đoán quỹ đạo và đánh chặn trở nên khó khăn hơn nhiều so với các loại tên lửa truyền thống. Trong bối cảnh đó, DF-17 của Trung Quốc đã trở thành một trong những hệ thống siêu thanh được chú ý nhiều nhất hiện nay. Với tầm bắn ước tính khoảng 1.800 đến 2.500 km, cùng với phương tiện lượn siêu thanh có thể cơ động trong giai đoạn cuối hành trình. Loại vũ khí này được nhiều nhà phân tích xem là một bước tiến quan trọng trong công nghệ tên lửa hiện đại. Sự xuất hiện của biến thể mới của DF-17 càng cho thấy công nghệ này vẫn đang tiếp tục phát triển. Những thay đổi trong thiết kế phương tiện lượn có thể giúp tăng khả năng cơ động, cải thiện độ ổn định khi bay ở tốc độ cực cao hoặc thậm chí cho phép sản xuất với số lượng lớn hơn. Trong chiến tranh hiện đại, sự kết hợp giữa tốc độ, độ chính xác và số lượng có thể tạo ra những thay đổi lớn trên chiến trường. Nhưng Trung Quốc không phải là quốc gia duy nhất tham gia vào cuộc chạy đua này. Nga, Hoa Kỳ và nhiều quốc gia khác cũng đang phát triển các chương trình vũ khí siêu thanh của riêng họ. Điều đó cho thấy công nghệ siêu thanh có thể trở thành một trong những yếu tố quan trọng nhất định hình, cán cân sức mạnh quân sự trong những thập kỷ tới. Nếu những hệ thống như DF-17 tiếp tục được cải tiến và triển khai với số lượng lớn, chúng có thể buộc nhiều quân đội phải suy nghĩ lại về cách bảo vệ các mục tiêu chiến lược, từ căn cứ quân sự cho đến các nhóm tác chiến tàu sân bay. Và đó có thể chỉ là bước khởi đầu của một cuộc chạy đua vũ khí hoàn toàn mới. Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về những công nghệ vũ khí đang thay đổi chiến tranh hiện đại, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những video phân tích tiếp theo. Và ngay sau video này, bạn có thể xem thêm một video khác trên kênh về những loại vũ khí siêu thanh nguy hiểm nhất đang được phát triển trên thế giới hiện nay.